Xin trân trọng kính chào toàn thể các anh chị em trong ngành nhôm kính. Em là nhân viên kỹ thuật của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam. Ngày hôm nay thì em đã đến quận Long Biên, thành phố Hà Nội để lắp đặt và căn chỉnh cho anh Tuân một dàn máy làm cửa nhôm mang thương hiệu Factor của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam. Dàn máy bao gồm một con máy cắt F55, một con máy phay đầu đổ thay dao nhanh và một con máy nén khí. Đây là con máy F55 đang dòng máy 05 bán chạy nhất trên thị trường. Máy thì được trang bị motor công suất là 1,5 kW, tổng 32 đầu là 3 kW, được sử dụng lưỡi cắt Wagen, đường kính 400. Đầu máy 2 thì được di chuyển ở trên thanh dây đặc Phi 30, rất là to và chắc chắn. Thước là thước inox đã được nẹp phông nhôm để đảm bảo trong quá trình anh em cắt sau này nó không bị sai lệch. Ngoài ra máy còn được bổ sung tích hợp thêm bộ đèn led và kính lúp, giúp anh em có thể làm việc vào buổi tối dễ dàng hơn. Máy thì cắt được hai góc 45 và 90 độ, được điều khiển trên bảng điều khiển đã được chúng tôi chuyển qua tiếng Việt để anh em có thể sử dụng dễ dàng. Ngoài ra còn có một con máy phay thay dao nhanh Megatech. Đối với dòng máy thay dao nhanh này thì anh em không phải căn chỉnh dao gì nữa. Kỹ thuật của công ty Factor đã căn lại hết các dao, sau này anh em sử dụng chỉ việc nhấc dao ra và thay dao khác vào thôi, rất là tiện lợi. Anh Tuân, anh cho em, anh đừng ra đây phát biểu vài lời cho em cho hoành tráng xem nào. Rồi, anh nói vài lời đi anh. Nói chung là cảm ơn bên Factor cái cho mình cái dòng máy này, nói chung là giá cả thì phải chăng và rất chi là tiện lợi và cắt nói chung là rất thoải mái so với cái đời máy cũ. So 0506 trước mình dùng này nó ổn định và cảm thấy nó cắt nó tiện hơn nhiều. Vâng, em xin cảm ơn anh. Chúc anh sớm thu hồi vốn nhiều công việc. Sức khỏe nha anh. Cảm ơn bên em nhé. Vâng ạ. Anh em ai có nhu cầu mua những con máy cắt F55, F66, F77, F88 của công ty Factor thì xin vui lòng đến với bến xe Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội. Xin cảm ơn. Xin kính chào toàn thể các anh chị em trong ngành nhôm kính. Em là nhân viên kỹ thuật của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam. Ngày hôm nay thì em sẽ đi cùng với mọi người về với tỉnh Hà Nam, huyện Bình Lục để lắp đặt và căn chỉnh cho anh Hùng một dàn máy làm cửa nhôm sinh pha mang thương hiệu Megatech của công ty Factor Việt Nam. Dàn máy này thì bao gồm một con máy cắt hai đầu 08 pulley và một con máy ép góc. Ở đây con máy cắt 08 pulley này của công ty Factor thì được trang bị motor công suất mỗi đầu là 2,2 kW, đường kính lưỡi cắt là 450, thương hiệu Wagen. Máy cắt được hai góc 45 và 90 độ. Đầu máy 1 là đầu máy cố định, đầu máy 2 là đầu máy di chuyển ở bên hai cái đường dày đặc Phi 40, rất là to và chắc chắn. Thước của máy là thước inox đã được nẹp nhôm để đảm bảo cho quá trình anh em sử dụng sau này không bị cong vênh lệch lạc. Máy thì được điều khiển chuyển góc và điều khiển tất cả hệ thống ở trên bảng điều khiển. Tiếp theo em xin giới thiệu với anh chị em con máy ép góc. Ở đây thì máy ép góc của công ty Factor là máy ép góc kỹ thuật số không thay dao. Ở đây thì em đã căn chỉnh và ép thử một số sản phẩm cho anh Hùng. Đây là sản phẩm góc ép rất là fit, rất là đẹp. Anh em có nhìn thấy. Anh em ai có nhu cầu muốn đầu tư một dàn máy làm cửa nhôm, xin vui lòng liên hệ với công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam. Địa chỉ ở miền Bắc là bến xe Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội. Đây là anh Hùng, chủ nhân dàn máy cắt nhôm của chúng ta. Anh Hùng có muốn nói gì không anh Hùng? Nói chung là sản phẩm của công ty tôi cũng ưng ý. Thế thôi ạ? Nói nữa đi anh. Thôi. Vâng, em cảm ơn anh. Anh Hùng khá là